Năm đầu tiên sau khi tôi chết, con cái mắc bệnh nan y. Giang Vọng biết được, tiêu 5 triệu bắn pháo hoa 3 ngày 3 đêm. 5 triệu dù vứt đi, tôi cũng không chữa bệnh cho nó. Chết thì chết. Vừa hay đi theo con mẹ đoản mệnh của nó. Cuối cùng con gái vì không có tiền chữa trị, chết trong trại trẻ mồ côi. Viện trưởng lại gọi cho Giang Vọng. Anh ta đầy khó chịu. Ồ, lần này chết thật rồi. Một ngày sau khi con gái qua đời, Giang Vọng mới chậm chạp đến. Một năm không gặp, anh ta càng lạnh lùng. Tay còn cầm túi lớn túi nhỏ đồ dùng cho trẻ sơ sinh. Thấy cảnh này, tim tôi thắt lại. Thảo nào anh ta đến muộn. Hóa ra vợ hiện tại của anh ta có con rồi. Gặp viện trưởng trại trẻ, Giang Vọng đầy phiền muộn. Xác con nhái đâu? Không phải bà gọi tôi đến nhận xác sao? Viện trưởng lau nước mắt dừng tay, rồi dẫn anh ta đến phòng đặt xác con gái. Giang Vọng tiến lên kéo tấm vải trắng, liếc qua rồi cười. Không tệ, lần này xác làm thật giống. Hứa Chí Nghị cho bà bao nhiêu, để bà lừa tôi. Ông Lục, đứa trẻ chết thật rồi. Nếu không phải hỏa táng cần người thân ký tên, tôi không làm phiền anh. Đã chết rồi. Tôi mang xác đi. Ra khỏi cửa, anh ta thật sự ném con gái vào thùng rác, còn dặn vệ sĩ mua vài con chó giữ. Tôi sững sờ. Hoàn hồn lại, tôi lập tức chui vào thùng rác, muốn vớt xác con gái ra. Sao anh ta lại thế? Muốn con gái tôi chết không toàn thây. Nhưng dù tôi cố gắng thế nào cũng vô ích. Chỉ có thể trơ mắt nhìn chó giữ chảy rãi, từng bước tiến gần xác con gái. Khóe miệng Giang Vọng nhếch lên nụ cười lạnh. Rác thì nên vứt vào thùng rác. Hứa Chí Nghị không cần rác. Sao nghĩ tôi cần? Tuyệt vọng từ trần lên đỉnh đầu. Tôi hét lên Giang Vọng. Đó là con gái chúng ta. Chó hoang lao vào con gái, cắn xé liên tục. Khi máu lạnh bắn tung tóe, đạo cụ làm giống thật. Chỉ tiếc con nhãi chết thật. Tôi không đau lòng. Giống mẹ nó. Sớm nên cút khỏi đời tôi. Đến khi mọi thứ bị bốc hơi, nát bươm, Giang Vọng mới hài lòng rời mắt. Lúc này viện trưởng từ trại trẻ chạy ra. Thấy cảnh này, mắt đầy kinh hãi. Ông run rẩy chỉ Giang Vọng. Giang Vọng thấy viện trưởng, ánh mắt lạnh lùng, nói với Hứa Chí Nghị. Muốn quyền nuôi dưỡng thì đừng trốn. Cho giá chết của con nhãi. Không lừa được tôi. Sắp tới là giỗ mẹ tôi. Nếu cô ta không xuất hiện, tôi không ngại để con nhãi biến mất. Người khác có lẽ nghĩ anh ta đùa, nhưng tôi biết, anh ta thật sự làm. Tôi đột nhiên thấy mừng. Mừng vì con gái đã đi, không chịu đau khổ nữa. Giang Vọng rời đi dưới sự bảo vệ của vệ sĩ. Linh hồn tôi không tự chủ mà theo sau. Vệ sĩ lái xe đến biệt thự. Vừa đến cửa, một người phụ nữ bụng to từ xa chạy ra. Khi cô ấy chạy đến ông Giang Vọng, tôi mới nhớ ra cô ấy là ai. Tạ Viên Viên cũng là thanh mai trúc mã của Giang Vọng. Mấy năm tôi ở bên Giang Vọng, anh ta nhiều lần sỉ nhục tôi, bảo tôi tránh xa Giang Vọng, còn mắng tôi là đồ bỏ đi, nói lương của tôi không đủ Giang Vọng ăn bữa. Tôi mặc kệ. Thi thoảng anh ta đến bệnh viện khám chỗ tôi, vu khống tôi, thậm chí muốn phế tay cầm dao mổ của tôi. Giang Vọng biết được, liền đàn áp sản nghiệp nhà họ Tạ, tuyên bố nếu anh ta còn tìm tôi gây sự, sẽ cho nhà họ Tạ phá sản. Trong phòng khách, Tạ Viên Viên hỏi thăm Giang Vọng ra ngoài thế nào. Khi nhắc đến con gái, Giang Vọng lạnh đi. Vệ sĩ nói với tôi rồi, con nhái kia khỏe mạnh. Đều là Hứa Chí Nghị cùng trại trẻ lừa tôi. Tạ Viên Viên có vẻ chột dạ, thử hỏi, nếu con bé chết thật thì sao? Tôi chăm chú nhìn Giang Vọng. Giang Vọng trước kia, dù con gái hắt xì, cũng khiến anh ta lo lắng cả đêm không ngủ. Anh ta nói tôi và con gái là người quan trọng nhất đời này. Nhưng giờ thì, tôi sẽ mời ban nhạc đến, ăn mừng 3 ngày 3 đêm. Sáng hôm sau, Tạ Viên Viên đột nhiên đau bụng. Giang Vọng vội đưa cô ấy đến bệnh viện. Đến bệnh viện, Tạ Viên Viên vào phòng sinh. Vài giờ sau, cô sinh con gái, giống hệt Giang Vọng. Giang Vọng ánh mắt dịu dàng, ôm con trong lòng.
không chịu rời tay. Cảnh đó giống hệt khi tôi vừa sinh con gái. Nhưng giờ, anh ta chưa qua ngày giỗ đầu của con gái, đã trao tình cha cho đứa trẻ khác. Chuông điện thoại reo trên đầu giường. Giang Vọng vừa nghe, đầu dây vang lên tiếng gấp gáp của thư ký. Xin lỗi anh Lục, công ty có việc cần anh xử lý. Giang Vọng đặt con cạnh Tạ Viên Viên. Giọng dịu dàng, con phải ngoan. Đừng quấy mẹ, nếu không ba không tha đâu. Câu này như sét đánh, con của Tạ Viên Viên đầy kiêu ngạo. Sao lại thế này? Sao là Tạ Viên Viên? Cô ta hại chết mẹ con. Nhưng sao anh ta nghe thấy tiếng người chết? Bác sĩ bước vào phòng, bắt đầu hỏi chuyện. Anh ta cầm tài liệu, lông mày nhíu lại. Ông Lục, chúng tôi kiểm tra, phát hiện tim đứa trẻ có vấn đề. Nếu không thay tim trước 3 tuổi, đứa trẻ khó sống đến tuổi trưởng thành. Nhưng tim này khó có được. Phải là tim trẻ em dưới 10 tuổi. Nếu không dễ thải ghép. Lời bác sĩ khiến cả phòng bao trùm trong mù mịt. Chuyện này để tôi có cách. Bác sĩ đi rồi, anh ta bảo vệ sĩ mang con nhãi kia tới. Tôi hiểu ngay ý định của anh ta. Anh ta muốn dùng tim con gái cứu đứa trẻ này. Vệ sĩ nhận lệnh, liền đi ra. Giang Vọng nhìn ra ngoài, ánh mắt có chút tàn nhẫn, lẩm bẩm. Hứa Chí Nghị, mẹ con cô nợ tôi. Mạng đổi mạng công bằng không? Tôi cười khổ. Lúc sống giải thích không rõ, tôi không phải kẻ giết mẹ anh ta. Chết rồi còn mong anh ta tin sao? Dù sao cái chết của mẹ anh ta, mọi bằng chứng đều hướng vào tôi. Ngay cả Kiều cũng tin. Ngày mẹ anh ta chôn cất, Giang Vọng đè tôi trước mộ mẹ anh ta. Anh ta ôm bài vị của mẹ, mắt đỏ ngầu, nhìn tôi hận thù. Hứa Chí Nghị, cô với tôi không đội trời chung. Từ ngày đó, tôi từ người Giang Vọng yêu nhất, thành người anh ta hận nhất. Anh ta trăm phương nghìn kế hành hạ tôi, cũng hành hạ con gái giống tôi. Tôi từng muốn ly hôn và mang con gái đi, nhưng anh ta không đồng ý. Thậm chí còn tuyên bố, nếu tôi dám nhắc đến ly hôn, sẽ đánh gãy chân con gái. Hứa Chí Nghị tuyệt vọng không? Tất cả là đáng đời cô. Nhưng tôi không phải kẻ giết mẹ anh ta. Dù mẹ anh ta chưa từng thích tôi, cảm thấy tôi không xứng với Giang Vọng. Dù nhiều lần nhục mạ tôi là đồ vô liêm sỉ, tiện nhân. Dù trước mặt truyền thông tát tôi chưa bao giờ thù ghét mẹ anh ta. Vì tôi luôn nhớ Giang Vọng vì cưới tôi, không tiết đoạn tuyệt với mẹ. Chiều tối, vệ sĩ trở lại. Kiều Kiều đã bị Hứa Chí Nghị đưa đi. Ánh mắt nghi ngờ dừng trên người vệ sĩ. Nếu không tận mắt thấy, tôi không dám tin có nhiều oan khuất thế. Khi Tạ Viên Viên ở cữ, Giang Vọng tìm thám tử Tư dò hỏi tôi. Nhận được tin, anh ta liền đến ngay. Hứa Chí Nghị mau giao con nhãi kia ra. Thấy không ai đáp, phất tay, bảo vệ sĩ đi tìm tôi. Đến khi vệ sĩ nói không tìm thấy, mặt anh ta lập tức đen lại. Anh ta gọi cho thám tử Tư. Biết đây là nơi cuối cùng tôi xuất hiện, hận nghiến răng. Chạy được nhà sư, không chạy được chùa. Hứa Chí Nghị thật gan, mày mãi trốn như chuột trong cống. Giang Vọng, tôi không trốn. Tôi đứng trước mặt anh, mà anh không thấy. Giang Vọng mặt trầm xuống, ánh mắt nhìn chằm chằm cửa. Cuối cùng cửa có chút động tĩnh, là bóng dáng anh trai. Thấy Giang Vọng, mắt lóe lên tia hận. Anh đến nhà tôi làm gì? Tất nhiên là tìm vợ con tôi. Sợ anh nhầm chỗ rồi. Vợ con anh chết rồi. Đúng, con là do anh tổng tài không bỏ 5 triệu. Anh không nhớ à? Anh nghĩ một người già có thể lừa tôi. Giang Vọng không phải kẻ ngốc. Mau giao họ ra. Mặt anh trai lộ vẻ đau khổ, đôi mắt như nước chết nhìn Giang Vọng. Tôi nói rồi, vợ con anh chết rồi. Con cái là anh tiễn đi. Giang Vọng nắm cổ áo anh trai, nhìn chằm chằm anh. Anh nghĩ tôi là thằng ngốc. Con nhãi đó sao có thể chết? Tôi cảnh cáo anh,
Cho nó ra gặp tôi ngay. Mạng nó vốn nên trả tôi. Lúc này, điện thoại anh ta reo lên. Giang Vọng thấy cuộc gọi, bật loa chế nhạo. Hứa Chí Nghị, cuối cùng cô cũng chịu lộ diện. Nhưng đầu dây bên kia là giọng của thám tử Tư. Ông Lục, tôi đã điều tra ra Hứa Chí Nghị. Cô ấy đã chết 1 năm trước.